Vâng, em xin kính chào toàn thể tất cả các bác. Như các bác đã biết, người Đức thì sản xuất ra những thiết bị xe hơi hay là những hãng rất là nổi tiếng trên toàn thế giới đều từ đất nước Đức mà ra, đúng không bác? Và về âm thanh cũng vậy. Người Đức, các kỹ sư người Đức sản xuất ra rất là nhiều cái hãng âm ly và hãng loa nổi tiếng bậc nhất trên toàn thế giới. Trong video lần này thì em xin quay và gửi tới cho tất cả các bác một hãng loa đến từ quốc gia Đức, Golder Acoustic. Đây là model sản phẩm là DAC 80 Dub Vision các bác nhé. Dòng DAC 80 này thì nó sẽ nằm ở giữa, trên của DAC 40, DAC 60 và dưới DAC 250, 200 và DAC 100. Đây là dòng sản phẩm Dub Vision model mới. Đây là đôi loa 2,5 đường tiếng các bác nhé. Tất cả sử dụng những củ loa của Acouston chứ danh nổi tiếng. Phía đây là một driver bass 16,5 cm đến từ Acouston. Đây là bass màng gốm các bác nhé. Và đây là một loa âm trung, cũng là bass màng gốm. Và đây là loa tweeter này, loa tweeter kim cương diamond, có chiều diện tích là 2 cm. Đôi loa này thì chiều cao là 1m16, chiều sâu là 35 cm và chiều ngang là 24 cm. Trở kháng 4 ohm, công suất đạt đỉnh là 330W. Vỏ loa thì làm hoàn toàn bằng nhôm tất cả các bác nhé. Tất cả đây là nhôm xếp chồng lên nhau này. Và giữa những cái lớp nhôm này sẽ có một cái lớp sợi để hấp thụ những rung động, xử lý về triệt tiêu về rung chấn. Đây là logo phía trước của Golder Acoustic DAC 80 Dub Vision. Phía dưới này là 4 chân đinh các bác. Lỗ thông hơi ở bên dưới. Thì nhà nào bác nào mà kê thảm thì em nghĩ là lên trên, nên là để lên một tấm đá hoặc là nền gạch thì sẽ tốt hơn cho tiếng bass. Đôi loa này thì có giá là 1.768.400.000 các bác nhé. Một đôi loa có kích thước rất là vừa phải thôi, kê trong căn phòng nghe khoảng tầm 35-40 mét đổ về là hay. Thế nhưng mà tiếng của đôi loa này rất là lớn. Loa nhỏ nhưng rất là lớn. Dòng DAC này thì sẽ có hai màu cơ bản là màu bạc và màu đen các nhé. Và những đôi loa đặc biệt như dòng DAC 250 thì sẽ có thêm màu chrome. Phía sau đây là cầu loa. Đây. Cầu loa và sẽ có hai chiếc jumper này để các bác có thể căn chỉnh nghe giải bass hoặc là giải cao tùy theo căn phòng nhà mình nhé bác nhé. Và các bác set theo đồ nhà mình nữa. Đây là phiên bản loa tweeter diamond thì sẽ có giá là 1.768.000.000. Nhưng các bác muốn để giảm thiểu chi phí hơn một chút nữa thì các bác có thể sử dụng những dòng loa tweeter bằng gốm thôi. Thì nó sẽ giảm được khá là tiền đấy. Thì nó chỉ khoảng 1,4 tỷ thôi. Vì những củ loa của Acouston thì các bác đã biết rồi, rất là đắt. Và cái cấu hình ngày hôm nay em ghép với một chiếc đầu phát đến từ thương hiệu Chọc từ quốc gia là Anh Quốc các bác nhé. Và nguồn phát và chiếc preamplifier và chiếc power amplifier thì em đang ghép với cả hãng Vitus đến từ quốc gia Đan Mạch. Đây là chiếc Pre Vitus SL103 MK2 có giá là 1.044.000.000. Và chiếc Power Stereo SS103 MK2 có giá là 1.218.000.000. Chiếc Power này thì có công suất là 100W class A các bác nhé. Hoặc là các bác có thể nghe theo cái chế độ là class AB, tùy vào những cái dòng loa nhà mình. Và loa trở kháng 8 ohm hay 4 ohm thì các bác có thể nghe theo class A hoặc là class AB.
Nghe tiếng Class A thì nó sẽ ngọt hơn, nhưng mà về độ động và độ chi tiết hơn thì Class AB thì em lại thấy nhiều bác sử dụng hơn. Chiếc bao thì có giá là 1 tỷ 218 triệu các bác nhé. Vâng. Vâng, và vừa rồi em cũng đã giới thiệu chi tiết dòng loa DAC 80 Dub Vision đến từ nhà Golden Acoustic rồi. Còn bây giờ em cùng các bác đi đeo tai nghe vào để thưởng thức âm nhạc các bác nhá. Xin chào, hẹn gặp lại các bác ở clip sau nhá. Nằm nghe sóng vỗ từng lớp xa, một tràn theo từng làn gió đưa, một vầng trăng sáng với tình yêu chúng ta, vượt ngàn hải lý cũng không xa. Biển rộng đất trời chỉ có ta, thì dòng ngân hà mình cũng qua. Biển không biên giới như tình em với anh, hơn cả những vì sao đêm. Trăng ngồi lên cao, trăng khắc trên đầu núi, mây xanh xanh lơ vì đắm say tình mới. Đến đây với em mà ngỡ trong giấc mơ, mắt em âu sầu là cả một trời thơ. Không gian im nghe nhịp đôi tim hẹn ước, mong sao tương lai đường trắng ta cùng bước. Xiết tay dắt nhau mình lên xa thế nhân, lên xa yêu phiền đắng cay trần gian. Đời em sẽ đẹp vì có anh, ngày dài sẽ làm mình nhớ tên. Biển xanh cát trắng sóng hòa nhịp ái ân, không còn những chiều bâng khuâng. Trăng nhô lên cao, trăng khắc trên đầu núi, mây xanh xanh lơ vì đắm say tình mới. Đến đây với em mà ngỡ trong giấc mơ, mắt em âu sầu là cả một trời thơ. Không gian im nghe nhịp đôi tim hẹn ước, mong sao tương lai đường trắng ta cùng bước. Xiết tay dắt nhau mình lên xa thế nhân, lên xa yêu phiền đắng cay trần gian. Đời em sẽ đẹp vì có anh, ngày dài sẽ làm mình nhớ tên. Biển xanh cát trắng sóng hòa nhịp ái ân, không còn những chiều bâng khuâng. Biển xanh cát trắng sóng hòa nhịp ái ân, không còn những chiều bâng
像花儿开在春风里，开在春风里。在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。在梦里，梦里见过你，甜蜜，笑得多甜蜜。是你，是你，梦见的就是你，甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，好像花儿开在春风里，开在春风里。在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。在梦里。梦里见过你，甜蜜，笑得多甜蜜。是你，是你，梦见的就是你，甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜。你的笑容这样熟悉，我一时想不起。在梦里。When I close my eyes so I would not see, my Lord did trouble me. When I let things stand that should not be, my Lord did trouble me. When I held my head too high, too proud, my Lord did trouble me. When I raised my voice a little too loud, my Lord did trouble me, did trouble me. With a word or a sign, with the ring of a bell in the back of my mind,
did trouble me, did stir my soul, for to make me human, to make me whole. When I slept too long and I slept too deep, put a worrisome vision into my sleep. When I held myself away and apart, and the tears of my brother didn't move my heart, did trouble me with a word and a sign.